Xin chào cả nhà, hôm nay các bạn hãy cùng Hà xem bộ phim về rắn khổng lồ. Con rắn thiệt to, lại thiệt hôn. Nó chui vào một trường nữ sinh để hù dọa các cô bé xoài non xinh đẹp. Tựa phim, cự xà trường nữ sinh. Một phụ nữ giàu có sở hữu một nhà máy ở vùng nông thôn của Trung Quốc. Cô đưa những người mua tiềm năng đi trên một con đường đầy sỏi đá để vào nhà máy bí ẩn của mình. Cô cũng là chủ sở hữu của những chiếc xe hơi đắt tiền và cô khẳng định mình còn sở hữu những sản phẩm cao cấp hơn các đối thủ của mình. Khi cô đến nhà máy, du khách nhanh chóng được dẫn vào một hang động lớn. Khi bước vào hang động, người quản lý ca ngợi công thức mới giúp tăng kích thước của động vật. Người phụ nữ này bán da rắn và hứa hẹn sản lượng gấp 10 lần so với các đối thủ. Tuy nhiên, khi bước vào kho thì đập vào mắt mọi người là một căn phòng trống, nơi từng chứa rất nhiều rắn. Con vật quan sát mọi người trong bóng tối, một con rắn cao, to, đen và hôi đã nhấn chìm người phụ nữ khi cô ấy đến gần đống đổ nát trong phòng chứa. Cảnh tượng gay cấn khiến những người xem sợ hãi khi con rắn nuốt chửng nạn nhân chỉ trong một ngụm. Nhiều con rắn khác lao ra tấn công mọi người, cắn vào cổ họ khi họ cố gắng chống lại kẻ săn mồi siêu hạng. Bọn rắn ăn người như đang ăn tiệc buffet, người nào to, béo, thơm mềm sẽ được ưu tiên cho lên thớt trước. Chúng nuốt chửng mọi người như ăn một miếng sushi thơm mềm. Khi người quản lý đang tìm cách thoát thân, con rắn chúa đã đuổi theo anh ta qua các phòng. Một rắn điên cuồng rượt đuổi rồi lao ra khỏi hang. Tuy nhiên, anh bị trượt chân và suýt rơi xuống một vách đá, nhìn ra một môi trường biệt lập. Con quái vật đã sử dụng sức mạnh đáng kinh ngạc để lôi bật anh chàng to béo vào một bụi cây. Lúc này, chỉ còn nghe thấy tiếng la hét thảm thiết của anh ta vọng lại. Con quái vật tiếp tục nhìn chăm chăm vào các tòa nhà bên dưới. Nó định bụng sẽ ăn thêm nhiều nạn nhân bên trong trường đại học. Sau đó, người ta phát hiện ra rằng trường này thực sự được tạo ra để đào tạo các tiếp viên hàng không. Chỉ những cô gái giống người mẫu mới được phép đăng ký tham gia chương trình. Họ được dạy cách hôn hồi sức cho hành khách, cách trang điểm khiến khách hàng của họ chết mê chết mệt, và cách tắm cùng nhau. Lúc này, bọn rắn đã bắt đầu tấn công vào trường học. Nữ học viên Mona phát hiện ra có rắn khi cô mở tủ thay đồ. Bọn rắn bao vây cô gái khiến cô sợ hãi hét lên. Nghe thấy tiếng kêu cứu của một người phụ nữ phát ra từ phòng thay đồ. Anh bảo vệ họ Cao liền xông vào làm anh hùng ứng cứu mỹ nhân. Anh ta đánh bật những sinh vật có nọc độc, đưa cô gái ra khỏi phòng thay đồ để đến nơi an toàn. Anh quyết định thông báo đến mọi người về mối nguy hiểm sắp xảy ra. Tại khuôn viên trường, hiệu trưởng đang tiếp các nhà đầu tư và đảm bảo với các nhà đầu tư rằng không có gì phải lo lắng. Tuy nhiên, các tiếp viên nhận ra rằng có điều gì đó không ổn khi nghe loa thông báo. Con rắn khổng lồ xuất hiện khiến mọi người sững sờ, kinh hãi. Con quái vật đã giết chết hiệu trưởng của trường ngay tại chỗ, trong khi buộc những người khác phải trốn thoát để giữ mạng. Hỗn loạn đang xảy ra bên trong các tòa nhà của trường học. Bầy rắn đói lâu ngày lao ra săn mồi. Nữ sinh hoảng sợ va vào nhau trong lúc chạy trốn. Khi nhìn thấy con rắn khổng lồ xé toạc đám đông, anh bảo vệ Cao chạy lại để cố gắng cứu các học sinh khác khỏi cuộc tấn công của sinh vật. Mọi người đều cố gắng hỗ trợ lẫn nhau để thoát khỏi con vật háo đói. Mọi người buộc phải chạy ngược về phía lớp học trong khi sinh vật khổng lồ đuổi theo sát sau lưng họ. Khi sắp đến được xe buýt, Cao nhận ra Mona đã biến mất. Anh quay lại tìm cô. Nhìn thấy Mona trong tòa nhà trước mặt, anh vui mừng gọi cô. Cô gái nhìn ra phía bên ngoài và há hốc mồm vì sợ. Còn quái vật đang ở sau lưng Cao. Mona cố gắng cảnh báo cho Cao, nhưng lúc này mọi quan tâm của anh đều dành trọn cho cô gái. Sau một lúc, Cao nhận ra điều gì đó không ổn và từ từ quay lại đối mặt với con quái vật. Khi nó chuẩn bị tấn công, Cao bắt đầu chạy trốn khỏi con thú khi nó tiến lại gần hơn với tốc độ nhanh. Một con quái vật khổng lồ trông giống như cây thánh giá sừng sững và bỏ lao vào tấn công anh tới tấp. John, một sĩ quan quân đội cấp cao, nhanh chóng kéo Cao khỏi sự tấn công của con thú. Hai người đàn ông lao vào tòa nhà và nhốt con quái vật bên ngoài. Sau khi hồi phục sau cuộc tấn công, cả hai bắt đầu nghĩ cách trốn thoát. Cao nhận thấy một sợi dây ở tầng cao hơn có thể dẫn họ qua các tòa nhà khác. Chứng kiến điều này khiến anh nảy ra một ý tưởng khủng khiếp. Hai người đàn ông bí mật dùng dây thừng để trèo qua tòa nhà phía bên kia. Họ từ từ di chuyển trên dây, bên dưới là con quái vật hung hãn đang nằm chờ con mồi đến nộp mạng. Em mãng xà ngây ngô không biết hai con mồi béo ngậy đang đung đưa phía trên đầu mình. Pha này thánh không độ nên đang di chuyển nhẹ nhàng thì điện thoại của một người đàn ông rơi xuống. Vì cú đánh bất ngờ này, em rắn lại điên tiết lên há mồm đớp đớp. Đã đen mà nó còn đủi, sợi dây bị đứt vì không chịu nổi sự rung lắc dữ dội của hai người đàn ông. Hai anh ôm nhau lao thẳng qua tòa nhà phía đối diện. Thành công bay lắc cùng nhau rồi nhé, hai cha nội. Mona thấy Cao, không kìm nén được cảm xúc. Cô lao đến xúc ngay vào người anh chàng trong ánh mắt ghen tị của anh Georgie bên cạnh. Sau màn mùi mẫn, Cao tuyên bố các chị em nên thay bộ đồ nào càng ngắn càng tốt cho dễ chạy. Cao muốn mọi người ở yên trong nhà, chờ cứu hộ sẽ đến trong vòng 5 tiếng đồng hồ nữa. Một anh thanh niên hết kiên nhẫn rồi, anh rủ dê các cô gái xinh đẹp lên xe chạy trốn cùng anh. Cao cố gắng ngăn cản mọi người làm theo ý định điên rồ đó nhưng không được. Kết cục là cả bọn bị con rắn phục kích ở bãi đổ xe. Một em gái chạy không kịp, bị bắt lại chơi cùng con rắn. Cô la hét cầu xin đồng bọn cứu mình nhưng ai cũng sợ hãi. Không một ai quay lại. Con rắn xử lý xong cô gái xấu số, nó quyết định không làm gác cổng nữa mà lao phía bên trong trường học. Mọi người tìm cách thoát thân, chạy loạn như ong vỡ tổ. Họ lao đi trên một hành lang đầy rắn trong khi cố gắng thoát khỏi con quái vật khổng lồ. Họ nhanh chóng chạy tọt vào một căn phòng nhỏ nơi con vật không chui vào được.
Để thoát ra ngoài cửa sổ, các cô gái làm một sợi dây từ tất cả các tấm khăn trải giường mà họ có thể tìm thấy. Sau đó, cả bọn trèo ra khỏi tòa nhà trong khi một sinh vật lớn không ngừng đập vào cửa. Sinh vật cuối cùng đột nhập vào phòng của họ khi nó lao về phía Cao. Anh ta buộc phải nhảy ra khỏi cửa sổ để tự cứu mạng mình. May mắn thay, Cao đã ngã vào vòng tay của vô số người đẹp phía bên dưới. Về lại nhà ăn, Cao tức giận lên án kế hoạch cùi bắp của thằng ngáo ngơ, khiến mọi người rơi vào nguy hiểm. Đang cự cãi nhau thì con rắn phá cửa sổ lao vào. Đang to mồm, cả hai tắt tiếng, chạy không kịp lượm cái quần. Cuối cùng mọi người quyết định chui vào kho lạnh. Quái thú bắt đầu chui vào bên trong để tìm kiếm con mồi. Khi con vật bò qua, con người đóng băng nín thở. Không cảm thấy bức xạ nhiệt nào, con rắn bò đi chỗ khác. Vừa thoát khỏi rắn chúa, lại va vào cái bầy rắn con. Không còn lựa chọn nào khác, Cao đã giảm nhiệt độ xuống hơn nữa để cố gắng khiến những con rắn nhỏ hơn đi vào trạng thái ngủ đông. Mọi người bước vội qua những chú rắn đang cuộn tròn. Xui cho Mona, cô loạng choạng ngã ngay vào những con rắn. Khi Cao đang giải cứu cô thì con rắn đã tỉnh lại và cắn vào cổ anh. Mona đã dùng miệng để hút độc cứu Cao thoát chết. Đã 5 tiếng đồng hồ trôi qua, đội cứu hộ vẫn chưa đến. Họ chỉ hoãn cuộc giải cứu đến sáng mai. Trong khi họ chờ đợi, con rắn khổng lồ tiếp tục săn người bằng cách lần theo mùi hương của họ. Mọi người không thể chờ đợi hơn được nữa, bọn họ phải tự cứu mình. Họ quyết định tìm vũ khí và tiến ra chỗ chiếc xe của anh chàng cùi bắp áo xanh. Một cô gái nhanh chóng nhận ra điều gì đó không ổn khi thấy anh áo xanh âm thầm cất giữ một ống tiêm. Khi bị cô gặng hỏi, anh thú nhận rằng chiếc xe của anh ta chỉ có 2 chỗ. Cô dụ dỗ anh ta cho cô chỗ còn lại, đổi lại cô sẽ cho anh thứ anh cần. Lúc căn phòng chuẩn bị có những đợt mây mưa thì bạn gái của anh áo xanh đã nhìn thấy tất cả. Khi hai cô gái đối mặt với nhau, bạn áo xanh nhanh chân chuồn mất. Cô này nhanh tay đẩy cô kia vào cửa sổ nơi con rắn đang chờ mồi. Con rắn nuốt mồi rồi lại điên cuồng rượt đuổi, cả bọn lại chạy tóe khói. Ra đến bên ngoài, họ leo lên một chiếc xe trước khi bắn pháo sáng vào con vật. Chạy nửa chừng thì đen vãi, sao lại hết xăng vào lúc này cơ chứ? Thế rồi, hết chạy bằng xe, cả bầy lại lũ lượt chạy bằng xe căng hải. Ra đến bãi đổ xa, ai cũng thất thần vì chỉ nhìn thấy cái xe 2 chỗ ngồi tại đó. Lại còn không có mái che đỡ mới ức chứ. Nhận ra âm mưu của anh áo xanh, Cao lao tới túm lấy hắn. Hắn đâm ống thuốc mê đã chuẩn bị sẵn vào chân Cao. Hai anh chị gian manh sắp chạy đến đích thì con rắn xuất hiện ngay trước mặt. Anh áo xanh nhẫn tâm đẩy bạn gái mình vào miệng con rắn. Rồi kết cục của anh cũng không hay ho gì. Khi con rắn đang say mồi áo xanh, mọi người bên này lại chạy. Cao bắt đầu bị ngấm thuốc mê. Anh ngã xuống khi con quái vật sắp tiến đến. John đã sử dụng máy bay không người lái để chiến đấu với con thú hung dữ. Ngoài việc dụ con quái vật tránh xa những người khác, chiến lược này còn cho phép mọi người trốn thoát. Cao tin rằng giết con quái vật là cách duy nhất để họ sống sót. Mọi người bắt đầu thu thập vũ khí từ một nhà kho gần đó và trang bị cho mình như trong ngày tận thế thay ma. Cao dự định dùng pháo hoa để chống lại con rắn khổng lồ. Cao sớm nhận ra mình cần phải làm mồi nhử để dụ con rắn khổng lồ ra ngoài. Anh ta bắt đầu bắn pháo sáng lên bầu trời. Con rắn nhanh chóng lao vào Cao. Tuy nhiên, đó là một cái bẫy khi mọi người bắt đầu vây quanh con quái vật từ mọi phía. Họ bắn rất nhiều pháo hoa vào sinh vật khiến nó hét lên đau đớn từ sức nóng khổng lồ do ngọn lửa tỏa ra. Mona bị hất văng xuống đất bởi chiếc đuôi khổng lồ của con rắn. Cao ngay lập tức lao vào để giúp đỡ đồng đội của mình. Anh ta đã cố gắng cứu sống Mona bằng cách bắn vào sinh vật đồng thời né các đòn tấn công của nó. Con rắn nhanh chóng hồi phục, nhưng Cao chộp lấy một hộp pháo hoa và bắt đầu chạy về phía con quái vật. Cuối cùng anh ta ném thuốc nổ vào miệng con rắn trong khi nó rung chuyển dữ dội do quá đau đớn. Điều này cho phép mọi người bắn vào con quái vật và cuối cùng khiến nó rơi xuống đất. Tưởng rằng mình đã chiến thắng, mọi người chìm đắm trong niềm hân hoan trước con vật to lớn. Tuy nhiên, sinh vật này đã tấn công họ như cào cào ngay sau đó. Cao nhanh chóng chộp lấy một số pháo hoa trong khi dùng tất cả hỏa lực bắn phá con quái vật. Điều này khiến con rắn phẫn nộ, nó dùng sức mạnh để hạ gục mọi người ở gần nó. Con rắn sau đó nhắm vào Mona để giết cô, tuy nhiên, Cao đã đâm vào đầu nó. Cao dưới xăng vào người mình và con quái vật. Mona nhận ra rằng cô không thể giết bạn của mình, vì vậy cô từ chối đốt lửa. Cao lao luôn vào miệng con rắn. Mona hét lên trong đau đớn và buộc phải nhấn công tắc. Điều này kích hoạt một loạt pháo hoa bao bọc con rắn khổng lồ trong ngọn lửa thiêu sống nó. Cơn đau của con quái vật khiến nó quằn quại trong đau đớn. Sau nhiều mất mát, tất cả mọi người đều không thể tin được khi con quái vật cuối cùng đã lăn ra chết trên mặt đất. Đột nhiên, Cao bò ra từ miệng con rắn. Điều này khiến Mona vui mừng ôm lấy Cao trong hạnh phúc. Như phép màu, John bằng cách nào đó cũng sống sót. Ngay sau đó, mọi người nghe thấy tiếng còi báo động đến gần và một đội cứu hộ đã đến cơ sở để cứu những người sống sót. Mona giúp Cao băng bó vết thương, cô xúc động trao cho người anh hùng của chúng ta một nụ hôn. Họ ôm nhau khi mặt trời đang mọc ở phía chân trời. Nếu thấy phim hay, cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.